Một cái thì hôm nay là ngày vía thần tài thì bên Zippo xin giới thiệu tới anh em ba siêu phẩm Solid Gold. Đấy, anh em mình cùng qua đây. Hiện tại thì bên Zippo đang sở hữu 3 mẫu Zippo Solid Gold. Đây là một, đây là 18k. Đây sẽ cộng thêm 2 cây 14k. Đấy, 2 cây 14k và một cây 18k. Cây 18k và 14k này thì thông tin, chất liệu, năm sản xuất và tình trạng thì em đã có để ở trên link hết rồi. Để anh em mình có thể vào đấy xem. Đây mình cùng chiêm ngưỡng. Đây, siêu phẩm. Đây là Zippo Solid Gold 18k GGB. Đấy, cái hộp này là hộp xoăn đào, đằng sau có chữ ký cùng giới hạn 24/300 cây, 300 cây trên toàn thế giới, gỗ xoăn đào, đính đá granite. Đấy, hộp rất là nặng và sang trọng. Đấy, cây Zippo 18k GGB một. Cây này thì giá trị của nó rất là cao. Hiện tại thì bên em đang bán cây này với giá là 499 triệu. Một cây như thế này bằng cả con xe rồi. Nói như Thái Công nói thì tại sao nó lại khác với những cây thường, thì về độ tinh tế, về chất liệu hoặc là về cái độ quý hiếm của nó thì nó rất là cao. Mới nguyên hộp luôn. 18k Solid Gold bên này, sản xuất năm 2002, GGB 2002. Là 4 chấu, con dấu của gia tộc. Mặt sau là được đánh số thứ tự 24/300, chỉ có 300 cây trên toàn thế giới thôi. Hiện tại thì cây này ở Việt Nam thì rất là ít, không tới 5 cây đâu. Anh em Việt Nam mình chơi cũng rất là dữ. Đấy, ruột mạ vàng từ bánh xe cho tới lưỡi gà với búa cam đều mạ hết. Ruột 14 lỗ, bánh xe xỏ chỉ, đặc trưng của bản rép đấy. Đấy, giá trị rất là cao. Đấy, ngày vía thần tài thì anh em mình cứ làm một cây vàng khối như thế này thì đảm bảo là sung túc cả năm. Đấy, các anh chị sung túc thì em cũng sung túc theo luôn. Còn đây là cây 14k. 14k thì hiện tại là không sản xuất nữa rồi. 14k nó chỉ kéo dài, có 14k nó kéo dài tới khoảng năm, hình như là cũng đầu thập niên 70 là hết. 14k đúng không nhỉ? Cái nào em nhớ sai không ta? Rồi cái đó mình bỏ qua đi, cái đó anh em mình tìm hiểu thêm đi. Em cũng sẽ tìm hiểu thêm về khoản đấy. 14k và có chữ ký ông tổ này. Cái này sản xuất giai đoạn 1940S, 1960S. Em nói nhầm, xin lỗi. Đó, đều là mới nguyên hộp, mới can luôn. Cây này thì giá cả cũng có ở trên web hết rồi. Rất là mới. Thường vàng khối thì cầm rất là nặng tay nha anh em, cầm nặng tay hơn vỏ thường rất là nhiều. Rất là đẹp đúng không? Tiếng cũng khác rồi. Đấy, ruột cũng mạ vàng. Đấy, anh em cứ vía thần tài năm mới anh em cứ thỉnh một cây như thế này về thì đảm bảo là sung túc cả năm luôn. Đó. Tiếp theo là cây thứ ba. Cây này thì rồi mới mua đây thôi. Đấy, mua đây thôi. Cây này thì trơn. Đó. Thì cây này cũng 1960S. Vàng khối thì bao nhiêu lâu bảo quản thì nó sẽ có những cái vết xước tơ như thế này, nhưng mà cái này thì chỉ cần đánh sơ cái là nó hết thôi, vàng mà. 14KT. Cây này cũng 1960S luôn. Anh em nào thích đơn giản thì cứ lựa một cây như thế này thay vì như thế này hoặc là như thế này. Cây này thì giá thành nó cũng mềm hơn rất là nhiều.
Ca cũng mới luôn, nguyên hộp em đều lót ruột hết cho nó khỏi xước. Uống mình uống công mình giữ bao nhiêu năm mà vàng ươm óng ánh luôn. Đấy, ruột đây mới kèm. Đấy, anh em mình có nhu cầu rước vàng vía thần tài thì cứ liên hệ em nhé. Bên cạnh đó thì như nãy giờ Rio đã giới thiệu rồi, thì hiện tại là bên Rio đang có rất là nhiều mẫu cổ xưa, giá trị sưu tầm rất là cao. Anh em mình có thể chơi theo bộ sưu tập quân sự nè, hoặc là máy bay, hoặc là thể thao, nói chung là rất là nhiều. Hiện tại thì bên Rio đang có rất nhiều bộ sưu tập khác nhau, chủ đề máy bay, máy bay nè, thể thao nè, hoặc là đây, mấy cái mẫu 1950S hộp đỏ. Đây, bên này rất là nhiều set, nhiều chủ đề này, Sailor Man, hoặc là năm sinh, hoặc là tất cả các mẫu mà anh em mình có thể sử dụng. Đấy, anh em có nhu cầu thì cứ bốc máy lên alo bên em, hoặc là nhắn tin cho bên em đi, bên em gửi link cho bên mình, anh em mình lựa chọn. Đấy, có rất là nhiều lựa chọn cho anh em để mà lựa chọn về set, về cổ xưa La Mã, về đồ sưu tầm, hàng xưa năm 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, thậm chí là đời số bây giờ bên em cũng đầy đủ luôn. Đó, từ 1935 cho tới bây giờ hầu như là đầy đủ, rất là nhiều. Cũ mới cũng có, đợt này thì về hàng cũ cũng khá là nhiều. Nói chung là cũ nhưng mà có chủ đề, và là cũ đẹp chứ không phải là cũ mà xấu đâu. Cũ hầu như là toàn sử dụng ít không à, với lại là gần như là toàn chủ đề đẹp chứ không có chủ đề xấu. Những cây này là đã qua sử dụng sơ rồi nè. Đấy, toàn chủ đề đẹp không. Đấy, anh em mình tha hồ lựa chọn. Thôi, chúc anh em có một ngày vía thần tài nhiều may mắn, thuận buồm xuôi gió và phát tài phát lộc, đại cát đại lợi. Thôi, tạm biệt anh em.